Trong phiên giao dịch vào sáng ngày 6 tháng 11 tại thị trường châu Á, giá của đồng tiền kỹ thuật số lớn nhất thế giới Bitcoin đã tăng vọt lên mức cao kỷ lục khi các nhà đầu tư đặt cược vào chiến thắng của cựu Tổng thống Donald Trump trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm 2024. Cụ thể, Bitcoin đã tăng thêm 7% giá trị, đạt 75.060 đô la Mỹ và đã chính thức phá đỉnh 73.797 đô la Mỹ được thiết lập hồi tháng 3 vừa qua. Các nhà đầu tư tiền số kỳ vọng ông Trump sẽ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử lần này và mở ra cách tiếp cận quản lý thân thiện hơn đối với loại tiền này ở nền kinh tế số 1 thế giới. Trước đó, cựu Tổng thống Trump đã thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ đối với các tài sản kỹ thuật số. Lâu nay, ông vẫn được cho là người có lập trường mềm mỏng hơn về quy định đối với các loại tài sản này. Vâng thưa quý vị, ngày 5 tháng 11, cổ phiếu Mỹ đã tăng vọt trong ngày cử tri nước này đi bỏ phiếu chính thức, phản ánh sự lạc quan của thị trường về một kết quả tích cực của cuộc bầu cử trong bối cảnh hoạt động giao dịch diễn ra sôi nổi. Thưa quý vị, trong lời phát biểu của mình thì ông Trump cho biết rằng ông sẽ khiến nước Mỹ hàn gắn và ông khẳng định rằng chiến dịch của ông đã trải qua rất nhiều khó khăn. Đây là một chiến thắng chưa từng có trong lịch sử. Tổng thống Trump cũng khẳng định rằng sẽ chiến đấu mỗi ngày vì người dân Mỹ, bởi người dân Mỹ hoàn toàn xứng đáng. Ông cũng cho rằng đây là một chiến thắng tuyệt vời cho người dân Mỹ, cho phép nước Mỹ vĩ đại trở lại. Ông Trump cũng đã gửi lời cảm ơn tới cử tri và đặc biệt là ở các bang chiến địa như là North Carolina, Georgia hay Nevada. America has given us an unprecedented and powerful mandate. We have taken back control of the Senate. Wow, that's good. And the Senate races in Montana, Nevada, Texas, Ohio, Michigan, Wisconsin, the great Commonwealth of Pennsylvania. We're all won by. Và ông Trump cũng cho biết rằng ông cảm thấy vô cùng hạnh phúc, ông được một đội ngũ vô cùng tài năng cổ vũ và hỗ trợ. Và đây là một thời khắc vô cùng tuyệt vời đối với ông. I mean, the number of victories in the Senate was absolutely incredible, and we did tele-rallies. We did tele-rallies with each one of them, and sometimes we did 2 or 3 and it was amazing to look at all of those victories. Nobody expected that, nobody. So I just wanted to thank you very much for that, and you have some great senators and some great new senators, and it also looks like we'll be keeping control of the House of Representatives. And I want to thank Mike Johnson. I think he's doing a terrific job. Terrific job. Vâng, thưa quý vị, ông Trump vừa chia sẻ rằng ông rất vui mừng vì Đảng Cộng Hòa đã giành lại quyền kiểm soát Thượng viện Mỹ. Và ông cho rằng chính phong trào MAGA, phong trào đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại của ông, đã tạo cảm hứng và cổ vũ các cử tri. Who has the number 1 best-selling book in the country? Can you believe that? Oh, no, she's done a great job. Works very hard to help people. So I just want to thank her, but I want to thank my whole family. Tổng thống thứ 47 của nước Mỹ bày tỏ hy vọng rằng với xu hướng hiện tại thì Đảng Cộng Hòa sẽ tiếp tục nắm giữ Hạ viện. Ông vừa gửi lời cảm ơn tới gia đình, đặc biệt là vợ ông, bà Melania, vì sự chia sẻ. Laura, Jared, Kimberly, Michael, thank you all. What a help. My father-in-law Victor is tremendous, and we miss very much Melania's mother, Amalia. We miss Amalia, don't we, huh? She would be very happy right now, standing on this stage. She'd be so proud. She was a great woman, that one. Ông Trump cũng không quên gửi lời cảm ơn tới những người con tuyệt vời của mình. I want to be the first to congratulate our great, now I can say, Vice President-elect of the United States, J.D. And his absolutely remarkable and beautiful wife, Usha Vance. And he is a feisty guy, isn't he? You know, I've said, go into the enemy camp. And you know, the enemy camp is certain networks. And a lot of people don't like that. Sir, do I have to do that? He just goes, okay. Which one? CNN, MSDNC? He'll say, all right, thank you very much. He actually looks fun. He's like the only guy I've ever seen. He really looks forward to it, and then he just goes and absolutely obliterates them. Chỉ còn gọi ông J.D. Vance là Phó Tổng thống Mỹ đắc cử.
Well, Mr. President, I appreciate you allowing me to join you on this incredible journey. I thank you for the trust that you placed in me. And I think that we just witnessed the greatest political comeback in the history of the United States of America. And under President Trump's leadership, we're never going to stop fighting for you, for your dreams, for the future of your children. And after the greatest political comeback in American history, we're going to lead the greatest economic comeback in American history under Donald Trump's leadership. Vừa rồi thì ông J.D. Vance đã có cái phần phát biểu nhanh của mình. It turned out to be a good choice. I took a little heat at the beginning. But he was, I knew the brain was a good one, about as good as it gets. And we love the family. Ông J.D. Vance có gửi lời cảm ơn ông Donald Trump vì đã đánh giá cao ông khi đưa ông J.D. Vance vào chiến dịch. Và ông cho rằng với sự lãnh đạo của Trump thì mọi thứ đều trở nên tuyệt vời và không tưởng. Họ sẽ cùng nhau đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại. Country in the world by far, and right now we're going to just work very hard to get all of that back. We're going to make it the best it's ever been. We can do that. We just, if we had to wait longer, I don't know. It was going bad, and it was going bad fast. We're going to have to seal up those borders. Ông Trump đã gửi lời cảm ơn ông Vance và cho rằng sự lựa chọn của ông Vance, sự lựa chọn ông Vance làm phó tướng của mình là một sự lựa chọn vô cùng đúng đắn. But we have to let them come back in, but they have to come in legally. They have to come in legally. Let me also express my tremendous appreciation for Susie and Chris, the job you did. Susie, come here. Come here, Susie. Chris, come here, Chris. Susie likes to stay sort of in the back, let me tell you. The Iceman, we call her the Iceman. Come here, Chris. Come here, Chris. Susie likes to stay in the background. She's not in the background. Come here, Susie. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi trong phần tiếp theo của bài phát biểu thì ông Trump cũng đã mô tả về tình hình khó khăn của nước Mỹ trong thời điểm hiện tại. Khi đất nước đã phải đối phó với tình trạng lạm phát hay là nhập cư. Thank you, and thank you, Susie. Look at her, she's shy. I've never seen her be shy before. Susie, they're great. Everybody up here is great. Everybody up here is very special. But the Trump, who did you say? Oh, let me tell you, we have a new star. A star is born, Elon. Now he is. Now he's an amazing guy. We were sitting together tonight. You know, he spent 2 weeks in Philadelphia and different parts of Pennsylvania campaigning. You know, he sent the rocket up 2 weeks ago, and I saw that rocket, and I saw it coming down. I saw it. It was, when it left, it was beautiful, shiny white. When it came down, it didn't look so pretty. It was going 10,000 miles an hour, and it was burning like hell. I said, what happened to your paint job? He said, we've never made a paint that could withstand that kind of heat. And but I saw it come down and turn around. And it was, you know, it's like 22 stories tall, by the way. It looks a little smaller than that, but it's big. Một nhân vật rất được quan tâm cũng vừa được nhắc đến. Ông Donald Trump đã giới thiệu ông tỷ phú Elon Musk và ví ông với một ngôi sao đang lên và cho rằng đây là người đã dành sự hỗ trợ lớn nhất cho ông Donald Trump về mặt tài chính. And that very important guy, one of the most important people in, I would say, the country, actually. But, you know, I was president, and now it looks like I was going to be maybe president again, so I figured I could ask him to hold. So I asked him to hold. And because, especially because you're going to be president again, they hold. So I took the phone down, and I'm looking at the screen. I'm seeing this crazy thing that's going around and coming down. It looks like it's going to crash into the gantry. Ông Trump cho biết ông Elon Musk đã truyền cho Trump một ngọn lửa để ông có thể đạt được thành tích như là hiện nay. Đối với ông Trump thì ông Musk là một người vô cùng quan trọng. Spaceship came down and I saw those engines firing and it looked like it was over, it was going to smash, and then I saw the fire pour out from the left side and I put it straight and it came down so gently and then it wrapped those arms around it and it held it, and just like you hold your baby at night, your little baby. And it was a beautiful thing to see, and I called Elon. I said, Elon, was that you? He said, yes, it was. I said, who else can do that? Can Russia do it? No. Can China do it? No. Can the United States do it other than you? No. Nobody can do that. I said, that's why I love you, Elon. That's great. And you know, when we had the tragic Hurricane Helene, and it hit North Carolina, they were really devastated. The water, this was a big water, as big as we've ever seen, water hurricane. It built lakes out of nothing. Fields became lakes, and
And the danger was unbelievable. And the people from North Carolina came to me and they said, would it be possible, at all possible, for you to speak to Elon Musk? We need Starlink. I said, what's Quý vị, Starlink? America It's a form of PAC, Ủy ban hành động chính trị do ông Musk thành lập để ủng hộ chiến dịch tranh cử tổng thống của ông Trump, đã chi hơn 119 triệu đô la Mỹ trong kỳ vận động tranh cử này. Ngoài ra, những đóng góp cá nhân của ông Elon Musk khiến vị tỷ phú này trở thành một trong những nhà tài trợ lớn nhất trong cuộc đua tổng thống năm nay. Bên cạnh đó, nhà điều hành Tesla cũng giữ vai trò quan trọng trong những sự kiện vận động tranh cử của ông Trump tại các bang chiến trường. Kể từ lần đầu tiên ủng hộ ông Trump sau vụ ám sát hụt tại bang Pennsylvania hồi tháng 7, thì ông Musk đã trở thành nhân vật đại diện vì thường xuyên xuất hiện tại các sự kiện vận động tranh cử của cựu tổng thống 78 tuổi. Tại đây, nhà sáng lập SpaceX thẳng thắn đưa ra quan điểm chỉ có Trump mới cứu được nền dân chủ. Trong những ngày cuối cùng của cuộc đua vào Nhà Trắng, thì ông Musk đã dành thời gian đi khắp Pennsylvania, một trong những bang chiến trường có vai trò quan trọng bậc nhất, nhằm thuyết phục cử tri bỏ phiếu cho ông Donald Trump. Và thậm chí là mới đây, tỷ phú Elon Musk còn hào phóng tuyên bố mỗi cử tri ký tên vào kiến nghị của PAC do ông thành lập sẽ có cơ hội nhận khoản tiền thưởng lên đến 1 triệu đô la Mỹ. Một số nhà quan sát đã đặt câu hỏi về động cơ của ông Elon Musk, đồng thời lập luận rằng vị tỷ phú này và các doanh nghiệp của ông có thể được hưởng lợi từ mối quan hệ với ông Donald Trump. Dù cả hai không cung cấp thông tin cụ thể, song ông Musk tung đùa rằng mình sẽ giữ vị trí lãnh đạo bộ hiệu quả chính phủ. Về phần mình thì ông Trump nói rằng ông Musk có thể giữ vị trí bộ trưởng cắt giảm chi phí, một cơ quan hiện chưa có trong chính phủ Mỹ. He's a tough guy. So Dana started UFC and came to me, do you mind if I use your... Nobody wanted to give him Marines because they said it's a rough sport, a little rough. And I helped him out a little bit, and I went and they said, this is the roughest sport I've ever seen, but I began to like it and he loved it, and nobody's done a better job in sports. And you know, he's a very motivational kind of a guy. What he does, he gets these fighters and they really go at it. It's become one of the most successful sports enterprises thì ông Trump đang nhận được là doing so 68,3 well. triệu phiếu I'd like phổ to thông, ask Dana just trong to khi say con a số couple của of bà words, 'cause Harris people love to là hear from him. 63,3 triệu. Và đây là lần đầu tiên một ứng viên Cộng hòa thắng phiếu phổ thông trong bầu cử Mỹ kể từ thời ông George Bush vào năm 2004. Trong bài phát biểu của mình, ông Trump cảm ơn các cử tri và cho biết thắng phiếu phổ thông là điều rất tuyệt vời. This is what happens when the machine comes after you. What you've seen over the last several years, this is what it looks like. Couldn't stop him. He keeps going forward. He doesn't quit. He's the most resilient, hard-working man I've ever met in my life. His family are incredible people. This is karma, ladies and gentlemen. He deserves this. They deserve it as a family. I want to thank some people real quick. I want to thank the Nelk boys, Aiden Ross, Theo Vaughn, busting with the boys, and last but not least, the mighty and powerful Joe Rogan. And thank you, America. Thank you. Have a good night. Trong phần chia sẻ của mình thì ông Donald Trump đã nhắc tới chuyện khắc phục các vấn đề của đất nước, trong đó có vấn đề người nhập cư và biên giới. Ông đã chia sẻ rằng đêm nay người dân Mỹ đã làm nên lịch sử nhờ một yếu tố, đó là vượt qua những trở ngại mà không ai nghĩ rằng có thể vượt qua. Và ông ví rằng khoảnh khắc này sẽ giúp chữa lành cho đất nước. Like really, I probably like no other. This was something special, and we're gonna pay you back. We're gonna do the best job. We're gonna turn it around. It's got to be turned around. It's got to be turned around fast. Vâng, quý vị có thể thấy rằng trong lúc ông Trump chia sẻ và phát biểu thì các cử tri liên tục hô vang nước Mỹ, nước Mỹ. This will forever be remembered as the day the American people regained control of their country. Và đáp lại thì ông Trump đang gửi lời cảm ơn đến hàng triệu người lao động Mỹ, những người đã bỏ phiếu và đưa đến chiến thắng tuyệt vời cho ông. On behalf of this great group of people, these are hard-working people. These are fantastic people, and we can add a few names like Robert F. Kennedy Jr. He came. And he's going to help make America. Ông cam kết rằng sẽ đem lại cuộc sống tốt đẹp hơn cho họ theo nhiều cách khác nhau. And now he's a great guy, and he really means it. He wants to do some things, and we're going to let him go to it. I just said, but Bobby, leave the oil to me. We have more liquid gold, oil and gas. We have more liquid gold than any country in the world, more than Saudi Arabia. Ông Trump cũng cảm ơn ông Robert Kennedy Jr., người đã dành sự ủng hộ và kêu gọi sự ủng hộ của cử tri cho ông Trump. China doesn't have what we have. Nobody has what we have. But we have the greatest people also. Maybe that's the most important thing. This campaign has been so historic in so many ways. We've built the biggest, the broadest, the most unified coalition. They've never seen anything like it in all of American history. They've never seen any young and old, men and women, rural and urban,
And we had them all helping us tonight. When you think, I mean, I was looking at it, I was watching it. They had some great analysis of the people that voted for us. Nobody's ever seen anything like that. They came from all quarters: union, non-union, African American, Hispanic American, Asian American, Arab American, Muslim American. We had everybody, and it was beautiful. It was a historic realignment, uniting citizens of all backgrounds around. Một số cam kết cũng được ông Trump vừa đưa ra, đó là sẽ giảm thuế, giảm lạm phát. We want to have borders. We want to have security. We want to have things be good, safe. We want great education. We want a strong and powerful military, and ideally we don't have to use it. You know, we had no wars. 4 years we had no wars, except we defeated ISIS. We defeated ISIS in record time, but we had no wars. They said, he will start a war. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. But this is also a massive victory for democracy and for freedom. Together we're going to unlock America's glorious destiny. We're going to achieve the most incredible future for our people. Yesterday, as I stood at my last stop on the campaign trail, I'll never be doing a rally again. Can you believe it? Vừa rồi thì ông Trump cho rằng chiến thắng của ông cũng có được là nhờ sự ủng hộ của người dân Mỹ từ nhiều nguồn gốc như Ả Rập, châu Á hay là Mỹ Latin. 901 something, a lot of rallies. And it was sad. Everybody was sad. Many people, I said, this is our last rally. But now we're going on to something that's far more important because the rallies were Hướng về phía used trước, for us to put ông Donald people in Trump cam this kết rằng position, sẽ thực but hiện we can đúng cam really kết help our chấm dứt country. chiến That's tranh. what we're going to do. We're going to make our country better than it ever has been. And I said that many people have told me that God spared my life for a reason. And that reason was to save our country and to restore America to greatness. And now we are going to fulfill that mission together. We're going to fulfill that mission. The task before us will not be easy, but I will bring every ounce of energy, spirit, and fight that I have in my soul to the job that you've entrusted to me. This is a great job. There's no job like this. This is the most important job in the world. Just as I did in my first term, we had a great first term, a great first term. I will govern by a simple motto: promises made, promises kept. We're going to keep our promises. Nothing will stop me from keeping my word to you, the people. We will make America safe, strong, prosperous, powerful, and free again. And I'm asking every citizen all across our land to join me in this noble Chia and sẻ với cử righteous tri, ông endeavor. Trump cho That's biết what it is. nhận định rằng chặng đường phía trước có lẽ sẽ còn rất là nhiều khó khăn, nhưng ông cũng cam kết dồn mọi năng lượng, nỗ lực để làm tốt công việc của mình. We're going to try. We have to try, and it's going to happen. Success will bring us together. I've seen that. I've seen that. I saw that in the first term when we became more and more successful. People started coming together. Success không is gì có thể going ngăn cản ông giữ lời hứa bring của us mình. together, and we are going to start by all putting America first. We have to put our country first for at least a period of time. We have to fix it. Because together we can truly make America great again for all Americans. So I want to just tell you what a great honor this is. I want to thank you. I will not let you down. America's future will be bigger, better, bolder, richer, safer, and stronger than it has ever been before. God bless you and God bless America. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Ông Trump khẳng định rằng thành công đã đưa ông và người dân Mỹ đến gần với nhau và họ sẽ cùng nhau tiếp tục thành công hơn nữa với quyết tâm đưa nước Mỹ lên trên hết. Ông vừa gửi lời cảm ơn tới những cử tri đang theo dõi ủng hộ mình tại West Palm Beach. Vâng, thưa quý vị, trong đêm bầu cử thì nhóm chiến dịch vận động tranh cử của ông Trump tỏ ra khá tự tin với kết quả, nhưng nhiều người thì không ngờ rằng ông sẽ tới gần chiến thắng nhanh đến như vậy. Và thậm chí nhiều trợ lý cho rằng ông sẽ thắng với khoảng cách rất xít sao hoặc phải mất nhiều ngày để tìm ra người đắc cử. Tuy nhiên thì mọi thứ giờ đây đã ngã ngũ. Ông đã chính thức trở thành tổng thống thứ 47 của nước Mỹ.